Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 181, sau khi Thạch Hạo đi tới Hàn Giới, anh ấy đã bị một trận bão tuyết tấn công, rất may sau đó đã không gặp phải nguy hiểm gì. Lúc này, bầu trời bất chợt đổ những cơn mưa rơi xuống, nhìn thấy cảnh tượng này, mọi người vô cùng kinh ngạc. Rất nhanh, mang theo sự tò mò, cả ba người cũng liền tiến về phía trước. Theo họ cảm nhận, cái lạnh dường như đã giảm hơn so với trước. Thế nhưng, trên trời cao, cơn mưa thì vẫn rơi xuống bao trùm lấy toàn bộ nơi này. Bất chợt, trong cơn mưa kia, Thạch Hạo cùng bé thỏ nhìn thấy một cảnh tượng quỷ dị. Nhất thời trước mắt họ xuất hiện cảnh tượng xa xưa, đây là một vị thủ lĩnh của bộ tộc đang thi triển bước cuối cùng để thành tiên. Vừa làm, thanh âm vừa vang lên nói, phá tan phong cấm tiên cổ, đánh tăng nguyền rủa, ta muốn dẫn dắt tộc nhân trở về. Lời nói vừa dứt thì trên người hắn đồng thời cũng biến đổi, một luồng năng lượng mạnh mẽ tỏa ra khắp nơi này. Thế nhưng sau một hồi, cơ thể kia bỗng nhiên tan vỡ. Người dân của bộ tộc vì vậy cũng không thể chạy thoát mà cứ thế bị đóng băng tại nơi này. Nhìn thấy cảnh tượng đó, Thạch Hạo cùng bé thỏ mới hiểu ra vấn đề. Sau một hồi suy nghĩ, Thạch Hạo nhìn bé thỏ nói, ngươi cẩn thận quan sát, nơi này có thể có Thái Âm bản nguyên, ngươi là Thái Ân Thỏ Ngọc, có thể là một vận may lớn không thể nào tưởng tượng được. Ngươi từ từ tìm đi, ta bế quan đây. Dứt lời, Thạch Hạo liền tìm một nơi rồi ngồi xuống bắt đầu tu luyện. Còn bé thỏ, nàng nghe theo lời Thạch Hạo, bắt đầu đi tìm hiểu nơi này. Ở bên cạnh nàng, Đả Thần Thạch cũng đi theo, nó muốn tìm các loại đá như Thái Âm Thạch để ăn vào. Thế nhưng, trong lúc hai người tìm kiếm thì không ít chuyện đã xảy ra. Tuy vậy, không có Thạch Hạo ở đây, hai người cũng phải vật lộn chống đỡ. Còn Thạch Hạo, ở tại nơi tu luyện, anh ấy rất nhanh đã mở ra phong ấn tiên trùng, đó chính là viên đá mà Thạch Hạo lấy được ở mỏ quặng. Lấy nó ra xong, Thạch Hạo cũng bắt đầu hành động. Tích tắc sau, anh ấy đã tiến hành cảm ngộ quy tắc đại đạo bên trong tiên trùng. Cứ thế, một sợi dây kết nối hiện ra, màu vàng từ tiên trùng sáng lên, Thạch Hạo ngồi tại chỗ lặng yên tu luyện. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, Nguyệt Thiền và Thanh Y cũng đã gặp lại nhau. Rất nhanh, vừa gặp, một cuộc võ mồm giữa hai người đã liền diễn ra. Tiếp theo, sau một hồi mỏ hỗn, Nguyệt Thiền nhỏ giọng quát, thần tai hợp nhất, hãy để chúng ta trở về lúc ban đầu đi. Dứt lời, hai người đã liền lao về phía đối phương mà chiến. Tích tắc sau, một cuộc va chạm mạnh mẽ giữa Nguyệt Thiền và Thanh Y cũng liền diễn ra. Vừa đánh, hai người cũng võ mồm hết sức quyết liệt. Tuy nhiên, Thanh Y có vẻ kiệm lời, nàng nhẹ nhàng hơn chủ thân của mình rất nhiều. Cuối cùng, sau một hồi cự cãi và giằng co, Thanh Y thanh âm vang lên nói, chúng ta có thể dung hợp, người thả lỏng toàn bộ cơ thể và tinh thần đi. Nghe vậy, Nguyệt Thiền ngoài mặt tin tưởng, thế nhưng trong lòng vẫn đề phòng. Vì thế, vừa khi hai người lại gần thì một chưởng đột nhiên đánh ra. Cứ thế, cả hai bị chấn bay ngược lại phía sau. Hiển nhiên, Thanh Y không muốn dung hợp với chủ thân vì nếu như vậy sẽ mất đi ký ức, nàng muốn làm chủ. Trở lại với Thạch Hạo, ở tại Hàn Giới, anh ấy vẫn lặng yên tu luyện. Gần đó, bé thỏ và Đả Thần Thạch thì vẫn dạo chơi quan sát. Không lâu sau, Thanh Y đột nhiên xuất hiện bước từng bước về phía Thạch Hạo. Thấy vậy, Đả Thần Thạch liền lao tới thì bị Thanh Y buộc ngón tay cản lại. Một vụ chấn động tỏa ra khắp nơi này. Ngay lập tức, bé thỏ và Đả Thần Thạch liền nhận ra đây không phải là Thanh Y thật sự, hoàn toàn là giả. Tới đây, khuôn mặt bé thỏ liền trở nên mếu máo. Mặc dù nàng rất quý Thanh Y, thế nhưng thân ảnh kia không phải là thật. Bởi thế, nàng quyết tâm ra tay bảo vệ Thạch Hạo. Tuy nhiên, cho dù là Đả Thần Thạch cùng bé thỏ cũng không phải là đối thủ. Cuối cùng, bị thân ảnh Thanh Y giả kia phong ấn lại. Sau đó, thân ảnh kia đi về phía Thạch Hạo, yên lặng quan sát. Không lâu sau, Thạch Hạo từ trong tu luyện tỉnh lại. Nhìn thấy Thanh Y, anh ấy liền đi tới nói, Thanh Y, sau khi gặp chủ thân đã có kết quả rồi hay sao? Vẫn chưa, ta bị thương, tạm thời phải chữa trị. Ta cũng vậy, khi nãy tu luyện có chút phiền phức, cần phải tĩnh dưỡng mấy ngày. Nghe vậy, thân ảnh Thanh Y kia đột nhiên tiến tới nắm lấy cánh tay của Thạch Hạo. Ngay sau đó, Thạch Hạo thất kinh phát hiện toàn thân mình đột nhiên không thể cử động. Còn thân ảnh giả kia, cô ta ngay lập tức kết ấn. Nhất thời, từng đạo ấn ký sáng lên, nó liền hình thành từng đạo ấn ký phong bế cơ thể Thạch Hạo lại, khiến anh ấy trở nên vô lực. Tới đây, thân ảnh giả kia liền kéo Thạch Hạo đi khỏi Hàn Giới và phóng người về phương xa. Không lâu sau, hai người đã đi vào một cái hang động. Vừa tới đây, thân ảnh giả kia đã ném Thạch Hạo vào một cái vách đá. Ngay sau đó, thân ảnh giả biến mất, hình ảnh Nguyệt Thiền hiện ra. Tích tắc sau, bàn tay khẽ động, trên tay Nguyệt Thiền, một cái tháp nhỏ liền phóng thẳng vào mi tâm Thạch Hạo, rồi phong ấn anh ấy trên một vách đá, khiến Thạch Hạo không thể nhúc nhích. Tới đây, Thạch Hạo mới hiểu ra vấn đề, thanh âm vang lên nói, Nguyệt Thiền, ta thực sự đã đánh giá thấp ngươi, Thanh Y đâu rồi? Đến đây thì hết tập 182 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.